Good morning và kính chào quý đồng hương dùng Dallas Fort Worth. Tôi là David Đặng. Hôm nay đến đây để hỗ trợ bà Nikkie Hunter, là bà nghị viên của thành phố Arlington District 3, tức là khu vực 3, tức là cũng khu mà trên đường Pioneer, New York. Thì chúng tôi đến đây với vai trò là sẽ hosting và làm thông dịch cho bà ta, để bà ta có vài lời tâm tình với đồng hương cử tri chúng ta trong vùng Arlington này, nhất là khu vực 3 thì District 3. So Nikkie, I'm here, David Dang, a translator, and just help you out for you to say something to our audience and also to the voters here in Arlington, especially District 3. Yes. I know you are now City Council District 3 and did excellent job for community, especially for Vietnamese. I saw you all the time at Asian events, especially at Bantan and also sometimes 8th and Times Square. Now the election season coming. I know you're going to have re-election in May. So please tell us as a Vietnamese community more what your goal for next term. Thank you. Well, good morning. And definitely my goal for if I am re-elected is I definitely want to continue working with the communities for our neighborhoods in District 3. I want to definitely keep our taxes low. I think it's important that we do have more police on staff to take care of our neighborhoods and to take care of our small businesses. So I do want to make sure that we are focusing on that. I also want to focus on our international corridor, which also includes Bentong Plaza. And I want to make sure that we are taking care of our small business owners out that way. It's a pleasure to definitely step in and help anytime any small business owner is needing any help. It's definitely an honor to be able to step in and to help any way with the city that I can. And I encourage any small business owners, if they are needing my assistance, to give me a call where I can definitely step in and help. Ok, chúng tôi tạm dịch thế này. Bà Nikkie là một nghị viên mà lúc nào cũng muốn cái tiền thuế nó được giảm và dừng lại chứ không được lên. Ngoài ra thì bà cũng rất muốn là đội ngũ cảnh sát được tăng lên để bảo vệ tối đa cái sự an ninh cho cộng đồng chúng ta. Và bà cũng sẽ làm bất cứ những gì có thể làm được để hỗ trợ những cái tiểu thương chúng ta. Ngoài ra thì quý vị cũng biết là dọc trên đường Pioneer từ khu chợ Hồng Kông cho đến đường Collins trở thành khu thương mại quốc tế, đó là International Corridor, thì bà cũng đã cố gắng và cũng đã gọi là làm việc trong cái nhóm đó từ mấy tháng qua và tiếp tục hỗ trợ những sinh hoạt tiểu thương trên dọc trên đường International Corridor. Thì đó là nguyện vọng của bà ta trong cái những gì bà đã và đang làm và sẽ tiếp tục làm cho người dân chúng ta ở trong vùng Arlington này. Please go ahead more. Well, definitely. I know, you know, over on the international corridor, we have had some issues that have popped up over the last year, and I do want to make sure we are addressing those. You know, we had some robberies that have taken place. We definitely want to make sure that we do have enough officers that are hired in on staff that can handle and address these issues that are happening in the community. I'm very well aware of the robberies that are happening, and it is my top priority to make sure that we are keeping not only our residents safe and our shoppers, our consumers safe, but we also want to make sure that we're keeping our business owners safe. So that's definitely a high priority for me, is to make sure that I am able to have the funding to hire more officers so we can make sure that we are taking care of this in our small businesses along the international corridor and really just all over Arlington, but specifically my job is for District 3 as well. Bà cũng được biết là gần đây có những sự trộm cắp hoặc là lường gạt ở những cái khu thương mại Việt Nam, và đôi khi cũng có những chuyện trộm cắp nhỏ nhỏ ở những khu gia cư trong cái Arlington này nói chung và ở khu District 3 nói riêng. Cho nên đó là bà cũng rất muốn là xin thêm cái gọi là cái tài trợ, tức là cái funding của city để mà mướn thêm cảnh sát để mà canh giữ và để bảo vệ an toàn cho chúng ta, những người dân cũng giống những người đi shopping hoặc những chủ doanh nghiệp ở đây. Thì đó là nguyện vọng của bà ta, đó là bà ta rất biết và cũng đang rất là quan tâm chuyện này, và hy vọng rằng bà sẽ tranh đấu tối đa để sở cảnh sát có thể mướn thêm nhiều nhân viên để bảo vệ
tuyệt đối cho chúng ta. So a fact that I noticed and see that police department in Arlington have some Vietnamese work there and maybe Latino, and I think that's very good. And since this is community that we have speak different language, come different culture, have different background. So I think good idea. So I hope you continue support idea and continue ask for enough funding to hire more policemen, different languages. Especially now, District 3 is very heavy international district. You see all kind of, people background over here. Now, along Pioneer, we have new sidewalk. So very soon you see a lot of people work on the sidewalk. The elderly, the people wanted, connection one street to another street, one shop to another shop through the sidewalk. So I hope you may pay attention to the maximum safety regarding traffic and regarding, people like said, bad guy come in and do something wrong with the people work on the sidewalk. Okay. Absolutely. That's definitely my top priority, is to make sure, number one, that we are getting bilingual officers on staff that that can speak the language, that knows the culture, that can really patrol our area. You are correct. Our district does. District 3 is the most diverse district that is in Arlington. We have the highest Vietnamese community. So we want to make sure we are having officers of different cultures and different languages that can definitely patrol our neighborhoods and as well as our small businesses. Now, as far as a traffic issue, we do have a lot of traffic that's in Arlington. As a growing city, especially District 3 is growing. We're getting bigger. By the year, we're growing, we're getting more businesses, we're getting more people. So traffic is something that we do need to focus on. I've done that in the last 2 years. We've installed street lights in certain areas a little farther south. That's something I still want to focus on to make sure that our traffic issues don't continue to get worse. Pioneer Parkway, definitely, that's something that's being looked at because that's an extremely busy highway. So we want to make sure that we are focused on, number one, if there are more traffic lights that need to be installed to make the commutes easier and to make the traffic flow better. That's something that I definitely want to focus on as well. Thank you. Yeah, I noticed last 5-6 years they have some traffic study. There's some incident happens there, and now I noticed across the street light being installed in front of the Mexican supermarket Monterey. Right. And we hope that more come up along Pioneer. As you said, Pioneer is state highway. People drive very fast, like 45 miles per hour, and we hope that somehow that you and work with the International Corridor Committee to try to get reduced to like 35, at least from 360 to the high traffic like Collins or Cooper. I think that's the most high traffic. Bà ta vừa nói là bà ta cũng rất quan tâm về cái gọi là cái xe cộ lưu thông trên đường Pao rất là nhanh, và gần đây thì business cũng phát triển tốt cho nên người qua cả lại càng ngày càng đông. Thì tôi cũng đã đề nghị và nghe ngóng từ hướng người dân ở đây là cố gắng sẽ giảm cái tốc độ trên đường Pioneer từ 45 xuống 35, thì cái ủy ban và International Corridor cũng đang là suy nghĩ và đang cố gắng đệ trình lên cho State Highway, tại vì cái này là State Highway, quý vị biết làm việc rất là khó khăn. Thì mục đích bà ta cũng giống như người dân ở đây, thì mong rằng cái sự gọi là đi lại được thuận tiện, tức là thêm những cái đèn đó là để mà băng ngang đường đó. Thì bà sẽ tranh đấu việc đó. Ngoài ra thì bà vừa nói là bà cũng rất là ủng hộ cái việc là City Arlington tiếp tục thuê mướn những người cảnh sát viên mà nói được nhiều ngôn ngữ, ví dụ người Việt chúng ta, người Việt, người Tàu hoặc là người Spanish, để khi có chuyện gì thì ít nhất là người cảnh sát viên đó cũng hiểu cái văn hóa của cái dân tộc họ và hiểu cái language để mà tránh những sự nhầm lẫn và xảy ra những chuyện điều đáng tiếc, bởi vì thấy cách đây xảy ra rất nhiều năm ở San Jose, cho nên điều đó là chúng ta sẽ cố gắng, bà và tất cả mọi người cố gắng sẽ tránh những cái tình trạng đó. Ngoài ra thì tôi sẽ hỏi bà một cái câu khác về vấn đề senior. Mr. Nikkie, as you know, the Manhattan apartments across the street from Benton, the waiting list is 2-3 years.
Is it Section 8 and for elderly? Is there anywhere, are you support the idea that someone come in, build another senior housing around the neighborhood, especially here the Vietnamese people or Latino people, I see they have high demands. One simple reason, because a lot of Asian shop around Pioneer with, will fulfill the need of them. And second, important that the Asians and Latino came from the poor country, and the elderly don't drive. They never had drive experience in their life. So living in a senior housing nearby the shopping center where they can meet people, eat and shop, do not need depend on the children at work. What do you think about that idea? I think that's a great idea. I do feel like with the Manhattan apartments having a 2-year wait, that's just not very convenient. I think we do need more senior housing. I think it needs to be in the area around the Pioneer Parkway area. As you said, it would be within walking distance from grocery stores to getting medicine, to getting food, restaurants. So I think it's a great idea. I would 100% support that. I think it's definitely something we need to look at. We need to make sure we're taking care of our senior citizens in Arlington. I want to make sure that that's something. So that's on my agenda to see if we can maybe get some more senior apartments or senior living that's in District 3, especially in our International Corridor area. Tôi gợi ý và bà cũng rất là hoan hỷ đón nhận cái ý tưởng của tôi, mà đây là không phải riêng của tôi mà chúng tôi đã nghe ngóng rất nhiều đồng hương lớn tuổi chúng ta, những người sống trên đường đại lộ Pioneer rất mong muốn được có thêm một cái cụm chung cư cho người 55 tuổi trở lên. Tại vì chúng ta nói là người Việt Nam chúng ta, ngay cả người Latino chúng ta đến từ một xứ sở nghèo nàn, chúng ta những người lớn tuổi là không có kinh nghiệm lái xe, cho nên chúng ta very much là đến đây lệ thuộc vào vấn đề đưa đón con cháu trong nhà. Mà nếu chúng ta có 1-2 khu nghỉ dưỡng, tức là senior housing, tức là chung cư cho người lớn tuổi trở lên đó, thì sẽ giải quyết được mọi vấn đề. Hiện nay là cái khu mà Manhattan Apartment gần chợ Bến Thành, quý vị phải đợi 2-3 năm mới được vô. Thứ nhất là rẻ tiền, thứ hai nữa là họ cũng cho những người lớn tuổi. Cho nên bà cũng mong là sẽ cố gắng, đó là cái nghị trình làm việc của bà ta trong những năm tới, sẽ cố gắng hỗ trợ những cái nhà đầu tư và connect họ với lại City để tìm được 1-2 mảnh đất nào đó dọc theo đường Pioneer, làm cái cụm chung cư, có thể là mixed use, tức là dưới chúng ta buôn bán như cái kiểu Việt Nam chúng ta, ở trên á, thì cho người lớn tuổi ở. Tại vì để chúng ta có thể đi shopping, gặp gỡ bạn bè trong ban ngày, khi mà con cái chúng ta đi làm, chúng ta không cần phải đợi con cái chúng ta 5-6 giờ về mới chở đi. Thì đó là cái nguyện vọng của người Việt Nam chúng ta, và bà cũng rất tiếp nhận cái ý kiến đó của đồng hương chúng ta. What else you may have in your agenda for next year? You can tell now your change to Perfect. Tell my Vietnamese voters. So what you for, and I also notice that in our community, in any community, we have two ideas. We have Republic and Democrat. And I know in the past we had one Vietnamese is represent Republic, and unfortunately we don't have any Democrat. So are you favor to any party, or are you work for everybody, please? For me, thank you. That's a great question. I work for everybody. As a city council member, it's my job to work for every single citizen that's in this district, whether they're Republican, whether they're Democrat, whether they're independent. I work for you. If you live in District 3, I represent you. If you have a small business in District 3, I represent you. So my goal is to make sure that I'm helping every single resident that's in District 3, and I am serving them to the best of my ability. Dạ, thì tôi đã gợi ý và các bạn cũng trả lời thẳng thắn là làm một city council, tức là nghị viên, thì nó không thuộc đảng phái nào cả, tức là bà sẽ làm việc với tất cả những người đại diện cái đảng phái, dù cộng hòa hay dân chủ, miễn sao cái người đại diện đảng phái đó làm việc và giúp đỡ cho cộng đồng của nhất là những người cư dân của bà, dù người ở hay là những người tiểu thương trong vùng, tức là bà work for everybody. Miễn sao người đó đem lại sự lợi ích tốt nhất cho thành phố và lợi ích tốt nhất cho District 3 của bà ta, cho nên bà sẽ làm việc tất cả mọi người và không phân biệt người đó
là đại diện cho đảng Cộng hòa hay Dân chủ. Thank you. Thank you. What else you have to say to our audience? There was one other thing I wanted to reiterate too. One of the things that we've been working on in the city council, I want to make sure that we do have everything, like when the city has a water bill and there's extra information in there, if we're sending out information, we want to make sure that we're translating that to reflect our district. So we want to make sure we have Spanish translations, also Vietnamese translations. We want to make sure that we're getting the information out to all of our citizens. So that's something that I would like to work on and continue to work on as well, that we are making sure that we're being accountable for doing that for the city. So that's one of the things that I do want to reiterate, that I want to make sure that we're actually getting the information out to all of our citizens in a variety of languages so that everybody's able to know what's going on in the city, specifically in District 3. Và tôi cũng nói là về cái water bill, tức là cái bill mà nước á, thì đôi khi nó không có, hoặc không có tiếng Việt ở trong đó, thì bà cũng đang cố gắng là sẽ deal lại với city senior funding để chúng ta dịch những tài liệu quan trọng về cái trừ trả tiền nước hoặc thắc mắc về vấn đề điện nước như thế nào đó, để mà chúng ta bằng ngôn ngữ tiếng Việt của chúng ta. Thì cái đó là bà cũng đang tiến hành và sẽ cố gắng làm việc đó. That's good that I think seeing the Vietnamese is still a big community here in Arlington, so I think good idea that any documentations, any department who have translate in Spanish, I think please do not leave the Vietnamese behind, because we are growing and still the biggest group here. Another thing I noticed from the city councilman Dong Pham, that in library there's still language problem Vietnamese. There are a lot of information not in Vietnamese. Right. So I hope you will work closely with Mr. Long Pham to make that happen. So I think he proposed, he tried to ask for more translations per library. Now you talk about water bill. Basically, most important, when we do the COVID-19, people came to me for ask for help, the fire department and the city for translations. So that thing, we should have a small fund available for freelance translator or professional translator documentations, or deal with people at the software to translate in programming. If not, get the brochure information in Vietnamese. That's the least expensive and in emergency. So I wished that you can work with other members at the City Hall, create a small fund for freelance translator in case somebody hospital, somebody stop a police, somebody have emergency with the police, they don't know what to tell, just don't speak good English, so at least call a hotline and somebody will translate it, and I think that's very helpful, and so I hope you will support that idea. I think that's a great idea. I think that is extremely helpful, and I do work very closely with Councilman Long Pham, who's one of our newer city council members. So that's something I would be happily to work closely with him on, to make sure that we can do something like that, because I think you're correct. I think we do need to have someone that can translate, not only for the police, but maybe in the water department, or maybe in planning and zoning or something. Yeah, planning and zoning, yes. Yes. So that's a great idea. Yeah, that's a good idea. Bà nói rằng sau khi tôi đề nghị thì bà sẽ cũng rất là đồng tình với chúng tôi, là sẽ cố gắng là xin City một cái quỹ nhỏ nhỏ để cho trả tiền cho thông dịch viên, những giấy tờ quan trọng hoặc là những cái sự kiện quan trọng, ví dụ như là người Việt Nam chúng ta bị trở ngại về vấn đề pháp lý, về cảnh sát, về ngay cả đi nhà thương, bệnh viện, hay là những cái gì trả bill hay là gì đó, thì trở ngại ở City Hall, hoặc là ngay cả xin permit, khi trở ngại thì họ sẽ có thông dịch viên, có thể là hotline hoặc như thế nào đó để mà giải thích chúng ta nghe về những luật lệ và những điều kiện đòi hỏi của City, thì tôi thấy là cái điều cũng rất là tốt. What else? You have anything more to tell the audience? Well, just one last thing is definitely I do hope to have the support on May 6th. I am here. I give my telephone number out freely to anybody to give me a call. I encourage anyone that needs any type of help, whether it's neighborhood help or whether it's help with a small business. I'm happy to help. You can reach me at my number at
456-4200, or you can go, you can come to City Hall and meet with me, but I'm always happy to help. I think anybody that's City Council should be willing to reach out and to help on there. Bà ta rất là mở lòng để mà hoặc là lúc nào cũng tạo điều kiện tốt nhất để gặp gỡ quý vị khi những gì có vấn đề, vì nhất là quý vị trong District 3, trong khu phố 3, tức là khu vực 3 ở thành phố Arlington này, thì chúng tôi xin yêu cầu nhà làm phim cho chạy cái số phone number của bà Nikkie và cái email on the screen để quý vị có thể ghi lại khi có vấn đề gì cần có liên quan đến cái khu vực mình ở, những nhà tiểu thương, tất chung rồi về giấy phép, hay gì những thắc mắc có nghề cảnh sát, thì quý vị có thể liên lạc với bà Nikkie ở số điện thoại thì quý vị thấy trên màn hình và số email của bà Nikkie. Thì theo kinh nghiệm tôi thì bà trả lời rất là nhanh, còn nếu quý vị nào biết xài text thì là nhanh nhất. Tại vì một ngày ngay cả bản thân chúng tôi nhận rất nhiều những cái cú điện thoại mà chúng tôi không đủ thời giờ để trả lời. Nhiều khi những cái cú điện thoại nó gọi là sell call hoặc là giống như scam, chúng tôi không trả lời hết. Thì quý vị thực sự có gì quan trọng thì quý vị text là tôi là Nguyễn Nhân A, please call me back, I have question, hoặc là I have emergency, I need help, you know, just say Nikkie, I am Mr. A, Mrs. B, we had a problem, please call me back ASAP. Theo kinh nghiệm tôi thì bà Nikkie sẽ after get the text thì bà sẽ trả lời rất là nhanh. Còn nếu mình gọi bằng số điện thoại lạ thì cũng xin thông cảm, đôi khi bà không biết là ai. Thì một ngày như vậy thì với chức vụ của bà như vậy thì không biết bao nhiêu cú điện thoại gọi vô thì cũng khó cho bà trả lời. Cho nên quý vị xin gọi, nếu mà không trả lời ngay thì text liền. Thì cái text thì có vẻ personal hơn, thì bà biết là đúng là người đó đang cần sự giúp đỡ. Quý vị dĩ nhiên quý vị trong tương lai nó có thông dịch Việt Nam thì quý vị cũng thể gọi cho thông dịch Việt Nam, hoặc thậm chí có những trường khẩn cấp lắm thì quý vị có thể liên lạc với chúng tôi ở đây, thì chúng tôi cố gắng giúp connect quý vị với lại City. Số điện thoại cá nhân của tôi là 817-800-3463, số điện thoại riêng của tôi là 817-800-3463. Nếu quý vị không gọi bà Nikkie mà thật sự cần thiết, cần giúp đỡ của tôi để truyền đạt những cái khó khăn quý vị, những cái problem quý đang có thì gọi thẳng cho tôi cũng được. I also say to my audience, you got many unknown missing call like myself, businessman. Sometimes we're not able to answer the phone quickly. The best way text you, know, and after one call try, and then no answer because you're at a meeting or you're at work or you've been sleeping, then just text you with a simple message, you know, dear Nikkie, you know, my name is this, I need help. I also give the audience my personal cell number in case you're not able to reach you. They can reach me, and I can help them connect to you. I'm not the one who solve the problem, but I will connect them to you and see what the need is, and then we go from there. Okay. Perfect. Thank you. So it looks like we come to the end of this TV show today. So last words to the audience and to especially to my Vietnamese voters. Well, I want to thank you for the show and for having me on today. In last words, I want to say that I am here for the Vietnamese community. Please reach out to me either via text or via phone. My goal is to serve everyone. Again, we do have the most diverse district in Arlington, and that is something I'm extremely proud of. And we also have the biggest Vietnamese community in District 3. I am proud to serve each and every resident. I am proud to serve the Vietnamese community, and anything that I can do to assist the Vietnamese community, please reach out to me because I am more than happy to help. So thank you so much. Lời cuối thì bà cảm ơn đài truyền hình của anh Hùng đã có nhã ý là giúp bà trong vấn đề là phổ biến những cái tin tức như là talk show ngày hôm nay đến đồng hương chúng ta. Ngày bầu cử là May 6th, it's a election day. What's it early vote? Early voting starts on April 23rd. April 23rd, tới ngày bỏ phiếu sớm là 23 tháng 4 này. Thì bà vừa nói là bà district của District 3 là district rất có nhiều người international ở đây, nhất là người Việt Nam chúng ta. Thì lúc nào bà cũng muốn sát cánh với đồng hương và cử tri Việt Nam chúng ta, làm những gì tốt đẹp nhất cho thành phố, cho khu vực 3 và nhất là cho người Việt chúng ta. Thì bà biết là người Việt Nam chúng ta ở đây là những người Việt Nam đông nhất, cho nên những lễ hội, những cái gì thì lúc nào bà cũng đến tham dự để chung vui chúng ta. Trong tương lai gần đây, đồng hương chúng ta trong District 3
có những cái ưu tư, những thắc mắc, những câu hỏi gì thì có thể liên lạc trực tiếp với bà Nikkie theo số điện thoại trên màn hình. Thì theo được biết thì trả lời rất là nhanh gọn, chứ không phải những người khác đâu. Như gì có thể đó là số cell phone của bà chứ không phải là office, thì cái gì câu hỏi trực tiếp tác cho bà là tốt nhất. Riêng bản thân của tôi cũng có kinh nghiệm làm việc với bà Nikkie hơn năm mấy qua, thì chúng tôi cảm thấy rằng bà là một người rất dành nhiều thì giờ cho cử tri, cho nên là bà trả lời rất là nhanh, và những cái cuộc hẹn bà không bao giờ quên cuộc hẹn. Và cái District 3 là cái district phải nói rất rõ ràng là đa sắc dân ở đây, mà người Việt Nam mình là đông nhất, nó gọi là International Corridor, thì nó chạy dài từ Eaton Times Square cho đường Collins. Thì đây là trong district, một phần phía bên kia 360 là District 5, nhưng mà từ 360 trở lên đây là District 3, cho đến đường Collins vòng đây. thì cho nên đó là quý vị cũng đừng có ngần ngại gì, ngay cả những cái ý kiến đóng góp xây dựng cũng có thể gọi liên lạc với bà, hoặc ngay không cần nhất thiết là những cái problem. Thì đó là nguyện vọng của bà là muốn cùng với quý vị đồng hương Việt Nam chúng ta, cử tri Việt Nam chúng ta cùng nhau sát cánh để xây dựng một cái cộng đồng của thành phố ở quận District 3 này được tốt đẹp hơn. Và chúng tôi cũng xin thay mặt bà Nikkie và xin cảm ơn đài, cảm ơn anh Hùng và đài channel của chúng tôi đến đây cái giây phút để mà tâm sự và truyền đạt những ý tưởng của cái người ra bầu cử, tức là bà Nikkie, trong cái tháng 5 đến nay. Xin thật cảm ơn quý vị.